Đây là Lion Rock, là một pháo đài đá nằm gần thị trấn Dambulla ở miền trung Sri Lanka. Đây là thủ đô của vị vua Kasia vào thế kỷ thứ 5, và sau khi vua mất thì nơi này trở thành hoang phế một thời gian dài, bị bỏ quên, và rồi trở thành tu viện Phật giáo cho đến thế kỷ thứ 11. Chúng tôi đang ở trước pháo đài đá Srivijaya. Hôm nay nó đã trở thành di sản thế giới được UNESCO công nhận, và chúng tôi đang đi đường đi vào cái Lion Rock Srivijaya, và chúng tôi sẽ leo lên cái hòn đá này, và có một cái phần dốc đứng rất là nguy hiểm, và đó cũng là một thách thức với những người lớn tuổi U70 như chúng tôi. Lion Rock là một địa điểm nổi tiếng của Sri Lanka, và đây cũng là một nguồn thu hút khách du lịch và đồng thời là thu ngoại tệ cho quốc gia. Các bạn biết đó, với hai người như chúng tôi mà hết $70, tức là thực sự rất là lớn đối với thu nhập của người dân Sri Lanka. Và ngay kể với chúng tôi nữa, $75 trên một người cũng không phải là nhỏ, là gần 900.000. Nhưng phải đến đây bởi vì đây là biểu tượng của đất nước của Sri Lanka. Hành trình bắt đầu tại chân núi, nơi có những khu vườn hoàng gia và những di tích cổ kính. Mỗi bước đi đều mang lại cảm giác như đang quay về thời quá khứ. Chúng tôi đã đi được 1/3 đoạn đường và đến khu vực chân sư tử. Các bạn có thấy đó, cái bàn chất rất lớn. Đây là một điểm nhấn ấn tượng của Srivijaya. Chỉ này là lưng chừng của hòn đá Srivijaya. Chúng tôi đã lên một đoạn đường, và đây là giống như một cái sảnh, một cái khu vực bằng phẳng để nhìn lên cái hòn đá trước khi chinh phục cái đoạn cuối cùng là những cái hàng rào treo leo ở trên vách đá. Mặc dầu có tay vịn, nhưng với những người sợ độ cao như tôi thì rất là đáng sợ, vì cái đường đi chỉ khoảng chưa đến 1 mét, và nhìn xuống phía dưới là một cái khoảng không rất là ghê rợn. Nhưng chúng tôi đi trong một đoàn lớn, thành thử nó vẫn có một cái cảm giác giúp đỡ lẫn nhau. Trong đoàn này tôi thấy người nước ngoài rất là nhiều. Hay thể thao thế nào? Đấy một rắn à? Độc khá cao. Bây giờ lấy hết can đảm, chúng tôi cũng đi lên trên cái hàng cầu thang treo leo này, và chúng tôi nhìn xuống, chúng tôi không dám nhìn xuống bởi vì nó khá cao, và đồng thời là nó hụt hẫng ở dưới chân mình. Và bây giờ chúng tôi đã lên trên cái cầu thang khoảng 1 mét bề ngang, rất là đáng sợ, và nhìn vào ra xung quanh thì là cảnh vật rất là tươi đẹp, nhưng mà cái cảm giác sợ hãi chen lẫn hết cái cảm giác đẹp. Và đây chúng tôi đang nhìn xuống và cái đoàn người đang đi lên. Thực sự tôi cảm thấy rất là đáng sợ, vì tôi là một người sợ độ cao, và khi nhìn xuống dưới chân mình là một cái khoảng không. Những người này có lẽ cũng không được lớn tuổi lắm, và các bạn thấy họ rất là hồi hộp và kích động. Có lẽ vị trí này đối với tôi là đáng sợ nhất, vì một vách núi quá treo leo và người chen chúc nhau rất là gần, có cảm giác mình như sắp bay ra khỏi cái cầu thang, rất là đáng sợ, và quá nhiều người chen chúc trong một không gian cũng khá hẹp.
nhìn ở trên xuống thì cũng thấy khá ngoạn mục, vì đằng xa là một cánh rừng, toàn bộ một cánh rừng và chỉ có một cái hòn đá nhô lên giữa không gian mà thôi. Mọi người đang gắng quay phim, mặc cho tôi thấy có nhiều người cũng rất là sợ hãi nhưng vẫn gắng để quay phim để lấy một cái cảnh vật trong đời đã từng đi đến đây. Phía đằng xa ngoài ra cũng có một cái hòn đá nữa để người ta đi đến tham quan, nhưng mà không nổi tiếng bằng cái hòn đá này. Và đây là cái cảnh chúng tôi sắp đi đến trên đỉnh. Vâng, đây là top of the world. Top of the world ở trên đỉnh núi, top of the mountain thì đúng hơn. Vâng, và đây là đỉnh Sigiriya, phần thưởng xứng đáng sau mọi nỗ lực. Khung cảnh từ đây thực sự khiến chúng tôi quên hết mệt mỏi. Cái cảm giác chinh phục ngọn núi này không chỉ là về thể chất mà còn là về tinh thần nữa bạn. Dù bạn nhau bao nhiêu tuổi, chỉ cần quyết tâm, mọi sự đều có thể. Trên đỉnh núi giờ này cũng khoảng 10 giờ trưa và rất nhiều du khách ở trên đỉnh núi họ chụp ảnh, và rõ ràng là có một cảm giác tự hào là đứng trên một cái kỳ quan, xin lỗi, là một di sản của thế giới. Và đây trước đây là một cái cung điện và sau đó là một tu viện Phật giáo, và rõ ràng ở đây nó còn những cái thành quách và những cái hệ thống thủy lợi để nuôi cho một cái dân số của một kinh đô nhỏ vào một cái thời thế kỷ thứ 5 sau công nguyên. Phế tích hàng ngàn năm vẫn còn trên dấu ấn của những viên gạch màu đỏ. Và hôm nay đây là một cái nơi mà còn giữ lại khá đầy đủ của một di tích không bị tàn phá, vì nó nằm ở trên đỉnh núi, không bị con người những chiến tranh tàn phá nó, và còn khá nguyên vẹn. Trước khi đi đến đây thì chúng tôi phải xuất phát từ Colombo, thủ đô của Sri Lanka, rồi đi tàu hoặc là xe buýt đến Dumbala hoặc là Haramana, và từ đó chúng tôi bắt xe túc túc cũng rất là dễ dàng thôi, khoảng 30 phút là đến vị trí này, là vị trí di sản văn hóa và biểu tượng của Sri Lanka. Dĩ nhiên từ Việt Nam qua thì chúng tôi phải đi trung chuyển ở Kuala Lumpur và sau đó đến thủ đô Colombo. Và nhìn những cái hàng người rất là vui vẻ được đến chinh phục một cái và tham quan một cái di sản, và tôi cũng là một người trong số đó, cũng rất là vui. Mình là người Việt Nam khá lớn tuổi và đi đến đây, và tôi hỏi cái nhà trọ của tôi thì người ta cũng nói rằng rất ít người Việt Nam đến đây, và lẽ tôi là một trong những người rất ít đó. Ở đây cũng có những cái hồ nước, mà hiện tại cũng có một cái hồ khá lớn, người ta cũng tắm được nhưng mà không ai tắm cả, vì ở đây là cái vị trí được bảo tồn, và có những cái cây xanh cũng rất là đẹp ở ngay trên đỉnh núi. Hành trình leo lên Sigiriya Lion Rock không chỉ là một thử thách mà còn một trải nghiệm đáng nhớ. Đối với chúng tôi, 2 người lớn tuổi, đây cũng là một minh chứng rằng tuổi tác không phải chỉ là rào cản. Cảm ơn các bạn đồng hành, và đừng quên like, subscribe và chia sẻ video nếu bạn thích. Hẹn gặp lại ở những hành trình tiếp theo.